Bây giờ thì mình đã tiếp cận được vị trí cửa hang. Mồ hôi ướt áo rồi, mồ hôi đang rơi. Đây là vị trí cửa hang. Bây giờ cỏ mọc rất là rậm rạp. Chào mừng các bạn đến với channel Việt Vlog. Các bạn đang được nhìn thấy một hang động nằm sâu bên dưới lòng đất. Điều đặc biệt của hang động này là đã từng có dấu tích người tiền sử sinh sống ở bên dưới hang động này. Đó cũng là lý do thu hút mình tới đây để khám phá. Trông rất là hoang sơ và bí hiểm. Mình sẽ khám phá sâu dưới lòng đất này, xem là những điều gì chờ đợi mình ở phía dưới. Xin mời các bạn cùng theo chân mình. Càng tiếp cận gần cửa hang thì mình phát hiện ra một miếu thờ. Không hiểu là thờ người tiền sử hay là thờ cái gì đây. Tiếp tục nào. Đây là một cái miếu. Tôi thì cũng vì tò mò tới đây, không có ý quấy nhiễu. Cũng xin các vị thần linh che chở cho chuyến khám phá của anh em tụi mình được hoàn thành tốt đẹp. Lại tiếp tục một cái ống hương nữa. Không hiểu là đã có chuyện gì xảy ra ở cái khu vực này. Đây là hang C6.1 nằm ở huyện Crono, tỉnh Đắk Nông. Hang này đã từng khai quật được 7 bộ hài cốt của người tiền sử và khá nhiều đồ dùng vật dụng có giá trị khảo cổ rất là quý hiếm. Theo thông tin mình tìm hiểu thì vị trí khai quật nằm ở cửa hang C6.1. Hố khai quật có diện tích là 10,5 m². Một hòn đá đang được chèn trống. Những hòn đá có thể cho chúng ta thấy độ nguy hiểm. Phía trong cái khu vực mà có dấu tích người tiền sử đã được hóa rào chắc chắn là nhất là để bảo tồn lại những cái dấu tích mà chưa khai quật hết chăng. Còn thứ hai nữa là cũng để tránh nguy cơ sạt lở, nguy cơ an toàn. Cửa hang bên này được rào kín, còn phía bên này có thêm một nhánh cửa hang. Đây là kiệt tác của thiên nhiên, kiệt tác của tạo hóa đây. Mỗi một lần phun trào của dung nhan núi lửa sẽ tạo nên từng tầng lớp đá như thế này đây. Người bạn đồng hành của mình đang rất hào hứng và đang tiến sâu vào miệng núi lửa rồi đây. Một hang động rất rộng lớn. Cảm giác của mình đang cảm thấy choáng ngợp và rất là phấn khích đối với cái hang động này. Wow, thật là vĩ đại. Mình đã từng nhìn trên hình ảnh nhưng thực tế ở đây mình cảm nhận là không có một hình ảnh hay là video nào có thể diễn tả nổi cảm giác của mình bây giờ. Bây giờ thì mình sẽ tiến sâu vào bên trong, xem là còn những gì bí hiểm đang chờ đón mình ở phía trong hang. Không gian rất là tối, hy vọng đèn pin của mình đủ ánh sáng để các bạn theo dõi. Mình đã phát hiện ra cái màu gì vàng vàng đây. Màu vàng ánh kim các bạn ạ. Liệu có phải là vàng không đây? Biết đâu mình lại có duyên. Núi lửa phun trào thì cũng có thể đẩy ra những kim loại quý. Để mình soi kỹ xem sao. Đấy, các bạn thấy chưa? Màu vàng ánh kim. Nói vui vậy thôi chứ nếu là kim loại quý thì không đến lượt mình. Ui, giật cả mình. Có con dơi các bạn. Và lại đây là một hang động đã được công nhận cấp di tích quốc gia. Mình không nên đụng vào bất cứ thứ gì. Đây là một cánh cổng đã được rào kín lại, nằm cách cửa hang khoảng 100 m. Và theo mình phán đoán thì cánh cổng này có thể sẽ xuyên qua cái cánh cổng ở phía ngoài cửa miệng hang đấy các bạn. Ở đây cũng mới khai quật vào năm 2018-2019. Hầu như rất hiếm người đặt chân đến đây. Chỉ là những nhà khoa học và những nhà khảo cổ và những người tò mò như mình. Có một cái rãnh này. Cái rãnh này là tạo hóa tự hình thành nên cái rãnh như thế này đây. Chia sẻ thêm tới các bạn là theo mình tìm hiểu thì các nhà nghiên cứu đã xác lập được 50 hang động ở Crono và trong đó có 12 hang có chứa di tích người tiền sử. Cái hang C6.1 này là đã khai quật được nhiều dấu tích của người tiền sử nhất. Ui, giật mình các bạn.
thứ quái quỷ gì đây? Nhìn giống như là con chăn hay là con rắn to. Rễ cây. Hóa ra chỉ là những cái rễ cây. Rễ cây của những cái cây cổ thụ ở trên mặt đất xuyên xuống tận đây các bạn này. Xuyên xuống tận dưới lòng hang này. Ôi, nhìn giống như là những con chăn. Tưởng tượng mà bây giờ gặp con chăn nằm trình hình như thế này thì chắc là chạy mất dép, được một pha hú hồn. Kết quả khai quật từ hang C6.1 này đã được công bố sơ bộ là khai quật được 7 bộ hài cốt với kiểu táng nằm bó gối. Trong đó thì người cao nhất là khoảng 1m84 đến 1m85. Lần đầu tiên phát hiện di cốt người cổ đại Việt Nam có chiều cao như vậy đấy các bạn ạ. Theo công bố thì những bộ hài cốt này có niên đại đã từ 5.000 năm tới 6.000 năm trước. Ở đây thì có một cái lỗ thông lên trên mặt đất, chứng tỏ là tầng địa chất ở đây khá mỏng, có khá nhiều rơi. Những phát hiện khảo cổ ở đây đã từng gây chấn động các nhà khảo cổ trên thế giới. Vì trường hợp phát hiện di tích người tiền sử ở trong hang động núi lửa là lần đầu tiên phát hiện ở miền đất Tây Nguyên này. Trên thế giới chưa từng có trường hợp nào. Không như những khảo cổ trong những hang động đá vôi thì đã phát hiện ra dấu tích người tiền sử nhiều. Theo mình được biết thì những cái dấu tích đã khai quật được ở hang C6.1 này đã từng được triển lãm tại Hội nghị quốc tế về hang động núi lửa lần thứ 20 tổ chức cuối năm 2022 ở tỉnh Đắk Nông, ở thị xã Gia Nghĩa. Những hòn đá to này là được rơi từ trên hang động này xuống này. Cái tính liên kết của đá này khá kém. Khi mình di chuyển thì cũng luôn luôn phải soi lên trên cao để xem hòn đá nào sắp nhả ra. Và kinh nghiệm di chuyển trong hang thì mình chỉ nên di chuyển ở sát cái thành vách của bên hang để tránh ví dụ đất đá rơi. Nguy hiểm lắm á, không đơn giản đâu. Đá đây này, đá cù này rơi xuống đây này. Nãy chỉ có được một đầu kia là lúc nãy chỉ được một đầu kia là nó an toàn thôi, tại vì là nó là thuộc cái đá màu, đá trắng, đá màu. Cái cửa ở cái cửa hang bên này là có bảng nguy cơ sạt lở đây, nhưng mà cửa bên kia không có. Cửa bên này có cái bảng. Đầu này là chỉ một cửa đúng không? Vậy là ra đây có hai cửa, một cửa mình vào, một cửa bên tay phải. Bên này có hai cửa ra hả? Hai cửa ra. Vậy là tổng 4, tổng 3 cửa vào. Đây mà không có đèn. Tắt đèn. Nhưng mà cửa này lọt không? Lúc hồi nãy đi lọt ra ngoài không? Có cửa, không biết. Nhưng mà đây ra để nhìn thấy hay là hai cửa nó là một. Nhìn giống nhau đấy. Đầu nào cũng thấy cửa giống nhau. Đây, hai khu này có phải là an toàn hơn không? Nhìn ra an toàn hơn. Đâu phải là đấy, đâu phải là lửa khác mà. Ở cửa khác. Ở đây một cửa ra khác. Nãy vào đấy làm gì có cửa nào nó lọt qua. Có thì mình đã vẽ từ đấy rồi. Cửa này mới là lửa ác đây này. Đây, ngã ba đây này. Đây một ngã ba này. Thấy chưa? Đây một cái. Vậy là chỉ có hai cửa thôi. Đây một ngã ba này. Mỗi cửa vào là phân nhánh ra thành này. Cửa bên kia hai luồng. Cửa này nó phân nhánh. Cửa kia phân nhánh hai luồng vào. Cách nào đấy mình nhìn cũng giống. Đây là chung phải đờ. Ở đây thì làm gì muỗi ở trong này. Ở trong này nước nhiều vậy mà vẫn nóng nha, kiểu như là cái khí của đất đấy đúng không, cái nhiệt của đất đấy
đây đây. Đây anh chỉ cho mày cái lỗ mà nó thông lên trên này. Đấy thấy chưa? Chưa. Đây đi sang kia quay cái lỗ thông lên trên, một tí lỗ nhỏ thôi. Có cái lỗ thông lên mặt đất luôn, chứng tỏ là cái lớp trên này nó mỏng thôi á. Nó không phải dày đâu. Cái mà nó bản ghi nguy hiểm ở đấy ấy, là nó sợ mình rơi xuống. Nó nằm bậc thang. Nhưng mà cấm vào nguy cơ sạt lở thì cửa nào cũng phải đóng mới đúng đó. Gì lại bây giờ nó quan tâm. Cửa bên kia đóng cấm vào nguy cơ sạt lở, nhưng mà cửa bên này lại không có gì. Không phải đơn giản thế nào. Đây bây giờ hai đèn chạm sáng như nhau. Đây, đứng ở đây này. Tắt đèn đi thử coi. Đó. Đây nhá. Đây nha, cái lỗ kia là thông lên mặt đất rồi này, chứng tỏ là cái tầng lớp đá này rất là mỏng này. Đấy, nhìn xuyên lên mặt đất luôn, thấy có ánh sáng bên ngoài chiếu vào này. Chứng tỏ là cái hang địa chất này, cái lớp ở bên trên tương đối mỏng. Thôi có lẽ là bây giờ mình sẽ di chuyển lên miệng hang đây. Mình mới bị trượt té. Thật sự là di chuyển ở trong đây không đơn giản một tí nào. Gần tới miệng hang rồi. Mình sẽ di chuyển lên miệng hang trước. Rất nhiều đá được rơi từ trên xuống. Đây là miệng hang khác với miệng hang hồi nãy mình đi vào. Mình đã nhìn thấy ánh sáng cuối đường hầm rồi. Phải cẩn thận từng bước đi. Ở đây thì có thể trượt té bất cứ lúc nào. Ôi, khá là mệt. Đây, tới miệng hang rồi. Quá nguy hiểm. Thật sự là nguy hiểm đấy. Rồi, nhìn. Ui, đá muốn rơi xuống. Cũng khá mệt nên anh em mình phải ngồi nghỉ một tí. Đây là trong rừng bảo tồn. Điện thoại hoàn toàn mất sóng này, các bạn nhìn này. Không có một tí sóng nào. Hoàn toàn mất liên lạc với bên ngoài. Như vậy là mình đã có một chuyến khám phá thành công tốt đẹp. Xin hẹn gặp lại các bạn ở những chuyến khám phá tiếp theo.